vấn đề là bây giờ là chưa đến giờ lên, mẹ hiểu không? Bây giờ mẹ lên làm sao mình cho mẹ lên được, phải đến đúng giờ cho mẹ lên. Thế lần đầu tiên mẹ đi máy bay mẹ hồi hộp không? Có. Hồi hộp như nào? Sợ. Sao sợ? Ai làm gì mà sợ? Chưa lên bao giờ phải sợ. Không sao đâu. Nếu mà xuống sân bay mà các chú bảo vệ có hỏi thì hỏi là bác Hạnh Phúc không thì lại là tôi đấy ạ. Bây giờ như này nhá, mẹ nghe con nói này. Thì tí nữa mà đi đến tới Hà Tây thì con bảo người ta sẽ cho mẹ xuống, con bay về Hà Nội. Người ta cho mẹ xuống đoạn đấy nhá. Mà ở đây nhá thì tí nữa người ta có nhờ cầm hộ bất kỳ cái gì mẹ không cầm hộ nữa nhá. Không cầm hộ. Không cầm hộ, nhớ đấy, không cầm hộ đâu. Đang trên đấy mà mẹ đói này, đói này hoặc là mẹ muốn đi vệ sinh ấy, nhất là mẹ đói thì mẹ cứ bảo người ta dừng lại. Về Nam Định ăn phở bò có được.